Kính thưa quý vị, trong tim ta ai cũng có một quê hương để mà thương mà nhớ. Chính vì vậy, những cảm xúc về quê hương luôn được chúng ta trân trọng, nâng niu trong ký ức cả cuộc đời. Với người dân xứ Nghệ, hình ảnh quê hương luôn được khắc họa một cách trữ tình trong âm nhạc, thơ ca và trong nỗi nhớ của người con xa xứ. Và nỗi niềm nhớ nhung đó ta dễ dàng bắt gặp trong ca khúc Về thôi xứ Nghệ quê ơi của tác giả Phan Anh Vũ. Hai tiếng ân tình xứ Nghệ quê ơi, tiếng cha tiếng mẹ ấm lòng người đi xa, ngân nga câu hò vì dòng giữa dòng đời tha phương, chỉ muốn về với mẹ ôm quê ôm quê vào lòng. À ơi à ơi, về với sông Lam bên nước con đò, đắp bồi nghĩa nặng tình quê, tuổi thơ cặm mặt thưa hè theo cha phang cuộc ra đồng, víu mẹ đi cày ruộng sâu. Về thôi, về thôi, nghe điệu dân ca trang chứa bao tình, thương quê mình mưa dầm dài nắng, rừng rừng bưng bát cơm nhúc ca, nhớ ông nhớ bà nhớ mẹ nhớ cha, sang ngang chân ai bước vội, có vòng tay mẹ đón ta, đón ta trở về. Sinh ra trên mảnh đất xứ Nghệ, tác giả Phan Anh Vũ hiện đang công tác tại Đoàn Nghệ thuật Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam. Được học tập và trưởng thành trong môi trường quân đội, nhưng tác giả Phan Anh Vũ thừa nhận rằng mình vẫn là người giữ được những tính cách, khí chất riêng của người xứ Nghệ. Anh yêu quê hương, yêu những ký ức tuổi thơ, yêu tiếng Nghệ bằng cách riêng của mình. Với một vài ca khúc mà anh đã sáng tác, thì tác phẩm Về thôi xứ Nghệ quê ơi chính là cảm xúc cao trào nhất về một tình yêu son sắt mà anh đã luôn thấp thỏm, thai nghén để dành cho quê hương. Tại do ca khúc Về thôi xứ Nghệ quê ơi được sinh ra bởi vì nó trải nghiệm bao nhiêu năm trong cuộc đời của Phan Anh Vũ rồi, chứ không phải là một thoáng chốc, một thoáng chốc gì đấy để có thể viết ra bài này vội được, mà cái tầm suy nghĩ nó rất là lâu năm để có thể đúc kết được ra bài này. Thay như những người ở xa quê, những người còn ông bà bố mẹ còn quê hương đấy, thì tại sao mà đầu tiên Phan Anh Vũ sử dụng một cái đẩy lên từ đầu ca khúc hai tiếng ân tình xứ Nghệ quê ơi, đó là đẩy cao lên luôn, là nói về cái ân tình nó lớn lao lắm. Tiếng cha tiếng mẹ ấm lòng người đi xa, những cái hạnh phúc ấy, Phan Anh Vũ được cái hạnh phúc cái là còn tiếng cha tiếng mẹ, còn bố còn mẹ, rồi là những lần mà về quê, tại sao có câu là ôm quê vào lòng. Khi nào các bạn để ý về quê là bỏ hết những cái mệt nhọc cuộc sống, những cái lo toan. Với giai điệu ngọt ngào tình cảm như chính con người của tác giả, ca khúc Về thôi xứ Nghệ quê ơi ngay từ lúc ra đời đã được người yêu nhạc đón nhận đánh giá cao. Cũng là những hình ảnh về quê nhà đấy thôi, với bao trưa hè bỏng rát gió Lào, những tháng ngày mưa bão triền miên, rồi cả những câu ví dặm đưa ta vào giấc ngủ say nồng. Nhưng trong ca khúc Về thôi xứ Nghệ quê ơi, chúng ta dễ dàng bắt gặp những tâm tình rất riêng của Phan Anh Vũ để thỏa lòng nỗi nhớ xa quê. Về
đắp bôi nghĩa nặng tình quê. Tuổi thơ tặng mát trưa hè, theo cha pha cuốc ra đồng, víu mẹ đi cày ruộng sâu. Về thôi, về thôi, nghe điệu dân ca chẳng chứa bao tình. Thương quê mình bữa sâm dài nắng, rừng rừng bưng bát thơm nhút ca, nhớ ông nhớ bà nhớ mẹ nhớ cha. Sàn ngang chân ai bước vội, có vòng tay mẹ đón ta, đón ta trở về. Về bài xứ nghệ quê tôi thì Thanh Vũ sử dụng về cái cũng chưa hẳn là phát triển nặng về cái dân ca ví dặm vào đấy, mà sử dụng ít thôi. Vì bản thân về âm nhạc của xứ nghệ nhiều lắm, không những là dân ca ví dặm đâu, rất nhiều nữa, nhiều màu dân tộc nữa, rất là nhiều. Đấy, anh nên phảng phất một tí thôi để cho các bạn trẻ và cũng dễ tiếp cận với cả cái văn hóa xứ nghệ hơn, để các bạn ấy nghe được, tiếp cận với quê hương hơn, hoặc để cho các bạn hướng nội, hướng quê. Mà những người hướng quê bao giờ có tâm hồn rất đẹp, ra ngoài họ làm gì cũng được. Ở đây thì chúng ta thấy là những cái giai điệu nó mộc mạc, nó thân thương, và tuy là khai thác chất liệu âm nhạc dân gian xứ nghệ, nhưng mà một cái điều đặc biệt tức là nó thổi hồn vào đấy cái cảm xúc rất chân thực. Cái câu đầu tiên nó đã ghi cái dấu cao trào của tác phẩm. Hai tiếng ân tình xứ nghệ quê ơi, đấy, nó đã khẳng định rồi. Đấy, và trong phần điệp khúc thì tác giả có đẩy lên một chút nữa, nhưng tuy rằng ngay câu đầu tiên này nó có cái sự ngân dài và nó đẩy lên cái âm bực cao, nó đã tạo nên một cái dấu ấn cho tác phẩm. Sự thống nhất của cái giai điệu đã được tác giả chú ý đến, cộng với cái cảm xúc của chân rất chân thực và nó rất gần với những cái cảm xúc của người nghe, do đó là cái nó để lại một cái dấu ấn và một sự yêu thích đối với công chúng nghe âm nhạc. Hai tiếng quê hương tự thân nó đã là một suối nguồn dạt dào cảm xúc không bao giờ vơi cạn trong tâm hồn của người yêu quê. Cảm thấu nỗi lòng trước những trưa hè thương nhớ, nỗi nhớ quê nhà hòa vào nỗi nhớ mẹ cha, nhớ những câu dân ca mộc mạc ân tình. Tác giả Phan Anh Vũ đã viết ra những điều gần gũi mà bình dị về miền quê xứ Nghệ đã trở thành một phần đời, một phần máu thịt của anh. Và cũng từ thanh âm của quê nhà xứ Nghệ, tác giả chợt nhận ra những hạnh phúc giản dị mà bấy lâu nay tưởng chừng lãng quên. Trước khi kết thúc chương trình hôm nay, mời quý vị đón xem trọn vẹn ca khúc Về Thôi Xứ Nghệ Quê Ơi, sáng tác Phan Anh Vũ, do chính Phan Anh Vũ trình bày. Hai tiếng ân tình xứ Nghệ quê ơi, tiếng cha tiếng mẹ ấm lòng người đi xa, ngân nga câu hò ví dặm giữa dòng đời tha phương. Chỉ muốn về với mẹ ôm quê, ôm quê vào lòng. À ơi, à ơi, về với sông Lam bên nước con đò, đắp bôi nghĩa nặng tình quê. Tuổi thơ tắm mát trưa hè, theo cha pha cuốc ra đồng, víu mẹ đi cày ruộng sâu. Về thôi, về thôi, nghe điệu dân ca
trắng chứa bao tình thương quê mình mưa dầm dài nắng rừng rừng bưng bát cơm nhút ca nhớ ông nhớ ba nhớ mẹ nhớ cha sang ngang chân ai bước vội có vòng tay mẹ đón ta trở về. Hai tiếng ân tình xứ Nghệ quê ơi, tiếng cha tiếng mẹ ấm lòng người đi xa, ngân nga câu hò ví dặm giữa dòng đời tha phương, chỉ muốn về với mẹ ôm quê ôm quê. Vào lòng à ơi về với dòng Lam bên nước con đò đắp bôi nghĩa nặng tình quê tuổi thơ tặng mát trưa hè theo cha pha cuốn ra đồng víu mẹ đi cày ruộng sâu về thôi nghe điệu dân ca trắng chứa bao tình thương quê mình bữa sâm dài nắng rừng rừng bưng bát cơm nhút ca nhớ ông nhớ ba nhớ mẹ nhớ cha sàn ngang chân ai bước vội có vòng tay mẹ đón ta đón ta trở về về thôi về thôi nghe điệu dân ca trắng chứa bao tình thương quê mình mưa dầm dài nắng rừng rừng bưng bát cơm nhút ca nhớ ông nhớ ba nhớ mẹ nhớ cha sàn ngang chân ai bước vội có vòng tay mẹ đón ta trở về sàn ngang chân ai bước vội có vòng tay mẹ đón ta trời ơi.